ba chụp hộp bát quá. Quá im mình thấy xả bên kia vừa xong xịt mầm qua đây. Tôi phải dùng tấp lên.
lúa chỗ giải không kịp. Giờ đi ngược nắng thấy đụng mà chỗ nhóc chân, bữa đó thấy chưa chỗ rồi. Bởi vì cái giống nè. Mau không thiệt. Ừ.
mấy chuột. Cái gì con? Đó, dầu chạy vô lúa không bác ơi. Có đâu? Bên mà thấy nó nằm. Chụp một bên luôn.
nhảy cái mặt em chưa lên nói cho không phải chơi đâu, mà về còn bị chửi lên đi xuống á. cái không được là không được, trời kiếm ai làm không được, khác nhau thì uống miếng nước á phải chạy nha. Đã đủ nước hoài hoài. Áo.
Chưa ăn con vịt luộc gì ăn đó. Thôi đi cha gạo muối nó cha ăn bệnh chứ nó cha ơi. Còn cái thằng kia gì kìa. Ở đâu rồi chợ? Chờ xe xuống nè. Có người ghê kìa. Này vừa chậm rồi đi nè. Rồi tao không đi nữa rồi sao? Rồi không đi. Ý cô hỏi xin chút tiền ra. Chứ ai xin gì đấy? Nhiều tiền ra tôi đổ cho. Mấy người năm người tôi nhiều. Thông kênh năm ngoái mà chở lớn ba khi chừng nào tôi khi này có mấy ông lão nó tôi dừng lên cho mấy ông lão có muốn bao gì tới đâu anh biết không? Đi làm mấy ông dắt lúc kia nó tôi dắt lúc xe. Đi đường xa chứ Mang hoài mình cũng tên đi tới vô mấy cái thùng rồi. Không biết ai. Đi đâu rồi? Chờ nó dụ cho già nó cho. Quay lại cho. Ba nó quay. Đây, ba. Dưới sao? Vô. Móc ngược ra, móc ngược. Ở trên mà ở trong. Tập lùm hết tất cả không nhớ đâu.
có 9.2 giờ lên 3 cầu gì nữa. Phải rồi, đủ bà nè, cái ghe lên 123 rồi lên đi bắt lên 23. Hút chuẩn rồi. Ông chạy dưới đi. Rồi qua đi nó quậy hơi điều chuyển vừa thôi. Để đây nó cắn chưa? Cái này cũng 2 bữa rồi. Gạo nó mới bán mà.
tranh, hậu hữu muốn siêu tranh. Cười lên ơi, Cười lên cười lên ơi, chụp hình nó ăn ảnh chú ơi. Giấc này cười cứ lên tiếng mới sợ. Mình thấy mày lé như vậy. Nó đâu rồi. Cha nó nam rồi. Có không cỡ? Có không?
ủa đất nhà ông sệt. Trời, giống mới nói vậy kìa. làm trai làm lợi vậy. Có không? Nào đang nãy mình thấy rồi, mình đổi cái này rồi. Hết sợi giờ. Nó giỡn hả? Nó cậy con lông nha, cừ trơn bố. Con nghe là cừ trơn mà. Có giống nó mới nói đó. Đổ vô mà vô máy được. Có vụ đó đâu hả? Bây giờ thấy tôi có gì đó không? Nói xong hai con cháu nữa cừ người ta phải không? Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.